Unit 22, Applying for a Job. Giáo dục, học vấn. Education, education, education. Trường tiểu học. Primary school, primary school, hoặc elementary school, elementary school, trung học, secondary school, secondary school, hoặc high school, high school, cao đẳng, college, college, đại học, university, university, kỹ thuật, công nghệ, technology, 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 thuộc về kỹ thuật, technical, technical, thông tin, information, information, công nghệ thông tin, information technology, information technology, information technology, tốt nghiệp, graduate, graduate, tốt nghiệp phổ thông, graduate from high school, graduate from high school, tốt nghiệp đại học, graduate from university, graduate from university. Quốc tịch. Nationality. Nationality. Ngôn ngữ. Language. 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 Cộng hòa, Republic, thuộc về cộng hòa, Republican, cộng hòa xã hội chủ nghĩa, Socialist Republic, Socialist Republic, Socialist Republic, Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam, The Socialist Republic of Vietnam, The Socialist Republic of Vietnam, The Socialist Republic of Vietnam. Việc xin việc làm, giấy tờ, application, application, đơn xin việc, application form, xin việc, apply for a job,
Apply for a job. Xin vào một công ty. Apply to a company. Apply to a company. Thất nghiệp. To be unemployed. To be unemployed. To be out of work. To be out of work. To be jobless. Jobless. Tình trạng hôn nhân. Marital status. Marital status. Độc thân. Single. Đã đính hôn. Engaged. Engaged. Đã có gia đình. Married. Married. Lập gia đình. Get married. Get married. Đã ly hôn. Divorced. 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 Bắt đầu đi học. Start school. Start school. Bắt đầu đi làm. Start work. Start work. Kiểm tra. Check. Check. Ghi tóc ký. Take shorthand. Take shorthand. Phía đông. East. East. Tây. West. West. Nam. South. South. Bắc. North. North. Trung Đông. The Middle East. The Middle East. The Middle East. Tiếng Ả Rập. Arabic. Arabic. Dùng Viễn Đông. The Far East. The Far East. Đông Nam Á. Southeast Asia. Southeast Asia. Southeast Asia. Thụy Sĩ. Switzerland. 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 Người Thụy Sĩ. Swiss. Swiss. Dịch sang tiếng Anh. Giáo dục, học vấn. Tiểu học. Trung học. Cao đẳng. Đại học. Kỹ thuật, công nghệ. Thuộc về kỹ thuật. Thông tin.
công nghệ thông tin. Tốt nghiệp. Tốt nghiệp phổ thông. Tốt nghiệp đại học. Quốc tịch. Ngôn ngữ. Cộng hòa. Thuộc về Cộng hòa. Cộng hòa xã hội chủ nghĩa. Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam. Việc xin việc làm, giấy tờ. Đơn xin việc. Xin việc. Xin vào một công ty. Thất nghiệp. Tình trạng hôn nhân. Độc thân. Đã đính hôn. Đã có gia đình. Lập gia đình. Đã ly hôn. Bắt đầu đi học. Bắt đầu đi làm. Kiểm tra. Ghi tốc ký. Phía đông. Phía tây. Phía nam. Phía bắc. Trung đông. Tiếng Ả Rập. Vùng Viễn Đông. Đông Nam Á. Nước Thụy Sĩ. Người Thụy Sĩ. Dịch sang tiếng Việt. Education. Primary school. Elementary school. Secondary school. High school. College. University. Technology. Technical. Information. Information technology. Graduate. Graduate. Graduate from high school. Graduate from university. Nationality. Language. Republic. Republican. Socialist Republic. Socialist Republic. The Socialist Republic of Vietnam. The Socialist Republic of Vietnam. Application. Application form. Apply for a job. Apply to a company. To be unemployed. To be out of work. To be jobless. Marital status. Single. Engaged. Married. Get married.
divorced. Star school. Star work. Check. Take shorthand. East. West. South. North. The Middle East. Arabic. The Far East, the Far East, Southeast Asia, Switzerland, Swiss.